gầu vàng. Không thấy vàng. Cá gôn thường nó đen chứ đâu có vàng được vậy đâu. Nó bơi cái thấy cái ánh vàng luôn ha. Cái vây nó vàng. Ừ. Nó vô cá gôn vàng thấy không? Đó, cá gôn vàng. Cá gôn vàng cháy. Không. Đó nó đen không à? Ừ đó. Đó con cá vàng. Còn mà bán con rồi, còn con có nãy. Cái gô hả? Để bỏ vô keo thôi. Kè đó hả? Ừ. Nó thấy lắm. Lâu lâu mới thấy. Nó vàng. Trời ơi, cũng hai ba. Thường thường con cá nó màu trắng có. Trắng trắng hoặc bạc á, là cá dưới sông á. Con cá này nó vàng. Mà nó cũng ú ha, nó ngớm ha. Ú ngủ à. Sáng chụp đi. Quay hả chị? Quay gì? Quay gì hả? Trời, nó giờ thì nó giật. Ngộ ha. Chắc vô mình hổ bán cho nhỏ bên quán phở bên bờ kè. Nhân quán á.